Tập 17. Tổng đội du kích chống cộng làm việc không hiệu quả, khiến cho hành động kinh trập chậm trễ mãi chưa thể triển khai. Này, đốc thúc đặt phái viên Tào lấy đó làm gương. Sai sót kiểu này tuyệt đối không được tái diễn. Nếu không thì bản tọa chỉ đành lấy kinh trập làm trọng, giao tổng đội du kích chống cộng cho nhị thúc toàn quyền điều động. Cục bảo mật Mao Nhân Phượng. Chúng ta đầu tắt mặt tối ở đây, thu hút hỏa lực cho hắn. Con mụ này thế mà lại mách lẹo chúng ta trước mặt cấp trên. Nội đấu không có hồi kết. Xét theo tình hình hiện trường lúc đó thì chính là như vậy. Vậy ý của anh là kẻ địch nhắm vào Thôi Thánh Văn. Bây giờ vẫn còn khó nói là do đặc vụ quốc dân đảng làm, hay là Ma Tước đứng sau thêm dầu vào lửa. Nhất định phải tìm cách làm cho rõ, bằng mọi giá phải bảo vệ tốt cho Dạ Lan. Vâng. Đại ca, anh không sao chứ? Tôi thì có thể có chuyện gì chứ? Cảm ơn đại ca. Chuyện xảy ra hôm nay tôi thật sự không biết. Đều tại Độc Long. Cái lũ không biết điều này. Không ngờ bọn chúng lại còn dụ cả công an tới. Bọn chúng đâu chỉ dụ công an tới, bọn chúng còn ra tay hạ thủ tôi nữa đấy. Cái gì? Bọn chúng còn ra tay hạ thủ anh ư? Lũ súc sinh này. Tôi thật không nên tin bọn chúng. Được rồi, vết thương sao thế này? Hôm nay em ở bên ngoài nhà hàng chuẩn bị yểm trợ cho anh. Kết quả là thấy công an đang muốn bao vây phía anh. Em liền muốn dụ sự chú ý của bọn chúng, không ngờ vẫn bị đạn của bọn chúng găm một phát. Đại ca, chuyện hôm nay có phải là bọn chúng cố ý giăng bẫy không ạ? Có khi nào là Ma Tước không ạ? Anh với hắn rốt cuộc có ân oán gì vậy ạ? Ân oán lớn lắm. Gặp Độc Long khi nào? Mấy hôm trước. Đúng rồi, hắn còn hỏi em về chuyện anh bắt lão già người Nhật. Chuyện lớn như vậy sao không nói cho anh sớm hơn? Em cũng vừa mới nhớ ra. Xin lỗi đại ca, hôm đó em uống nhiều quá. Xem ra tên Độc Long này, ý của kẻ say không ở trong rượu. Mấy ngày nay cứ ở yên trong nhà đi. Vâng, bọn chúng
nhất định sẽ lại đến tìm cậu. Tự mình phải cẩn thận đấy. Phần lớn binh lính vũ trang dưới quyền tôi đã vì đảng quốc mà hy sinh. Để đảm bảo hành động kinh trập tiến hành thuận lợi, mong cấp trên thả dù một đội binh lính vũ trang. Báo cáo, vào đi. Cục trưởng, nhị thúc có điện báo. Ông ta hy vọng ngài thả dù cho ông ta một đội binh lính vũ trang. Cái gì? Hắn nói gì? Lại muốn thả dù? Vâng. Điện báo của nhị thúc nói để đảm bảo chiến dịch kinh trập tiến hành thuận lợi, mong ngài thả dù. Cái tên nhị thúc này, bây giờ cộng đảng phong tỏa nghiêm ngặt như vậy, chúng ta làm sao thả dù lực lượng vũ trang cho hắn được? Lập tức đánh điện ra lệnh cho nhị thúc kích hoạt người nằm vùng. Bảo hắn đi tìm Doãn đội trưởng đi. Làm cái gì vậy? Bọn bay. Anh em là người của bên nào đây? Có gì từ từ nói. Các người quá đáng lắm rồi. Nhị thúc đâu? Tôi muốn gặp nhị thúc. Nhị thúc. Nhị thúc. Nhị thúc có việc không đến được. Đại trượng phu co được duỗi được. Chút ăn ức này mà cũng không chịu được thì làm được trò trống gì chứ? Đừng có dở cái giọng đó với tôi. Đây mà là co được duỗi được sao? Đây là khinh người quá đáng. Với lại, bọn bay là cái thá gì chứ? Tôi phải nói chuyện với bọn bay sao? Tôi muốn gặp nhị thúc. Nhị thúc. Nhị thúc. Muốn giở trò cũng phải xem lại nơi này là đâu. Đừng tưởng tôi nể mặt cậu một chút là cậu có thể làm càn. Tôi hỏi cậu, lần trước gặp Thôi Thánh Văn bị cộng đảng phá hỏng, rốt cuộc là có chuyện gì? Không phải cậu không muốn chết thì hôm nay tốt nhất hãy nói thật cho tôi biết. Anh nghe tôi nói đã. Đau quá, ông xem tôi này. Chuyện đó thật sự không liên quan đến tôi. Ông xem, tôi cũng là người bị hại mà. Nếu không phải các người dẫn cộng sản đến thì tôi cũng không đến nỗi ra nông nổi này. Cậu đừng có ở đó mà lừa người. Lúc đó chúng tôi đều có mặt ở hiện trường. Cộng sản chỉ bắn vài phát súng chỉ thiên mà thôi. Độc Long, thằng nhóc cậu cũng thông minh lắm nhỉ? Phải. Đây không phải do cộng sản bắn, là khổ nhục kế tôi bày ra cho Thôi Thánh Văn. Cậu cũng thông minh lắm. Biết rằng tôi sẽ để cậu sắp xếp cuộc gặp mặt lần sau với Thôi Thánh Văn. Hơn nữa cậu đã rất chắc chắn rồi. Ngô Tứ tôi nói gì thì nói, cũng là dân giang hồ có số má rồi. Chắc chắn hay không? Còn phải xem giá của các người có cao hay không nữa. Ngô Tứ, cậu chán sống rồi phải không? Đám hét giá trên trời, lẽ nào chuyện này không đáng sao? Được, nói đi. Lần này giá cao hơn. Chuẩn bị cho tôi visa và hộ chiếu cho cả nhà tôi đi Mỹ. Ngô Tứ, cậu càng nhanh càng tốt. Tôi đồng ý với cậu. Nhưng tôi cũng nói cho cậu biết, sắp xếp cho tôi gặp Thôi Thánh Văn càng sớm càng tốt. Được. Còn chuyện gì khác không? Vậy tôi đi đây. Lục Khải, làm tôi giật cả mình. Anh vội cái gì chứ? Đằng sau có chó đuổi anh à? Bây giờ đã xảy ra một vài chuyện, anh phải chuẩn bị tâm lý. Chẳng lẽ đặc vụ Mỹ tưởng nhảy dù xuống sân cục công an của chúng ta à?
Anh đừng đùa nữa. Chuyện này nghiêm trọng lắm. Anh nói đi. Chuyện là thế này. Vừa nãy trong cục đã nhận được thông báo từ quê anh gửi về. Qua điều tra, một tên đặc vụ địch đã mạo danh dì Hồng để trà trộn vào bên cạnh anh. Vậy dì Hồng thật đâu? Dì Hồng thật đã bị sát hại rồi. Lũ khốn kiếp này. Lũ khốn kiếp. Còn chuyện gì mà chúng không dám làm nữa chứ? Mẹ tôi thì sao? Mẹ tôi thì sao? Anh đừng lo. Mẹ của anh đã được cục công an địa phương bảo vệ rồi. Bây giờ bà ấy rất an toàn. Dì Hồng chết rồi. Là tôi đã hại chết dì ấy. Mẹ tôi mà biết chuyện này chắc bà sẽ đau lòng lắm. Con bất hiếu. Anh tuyệt đối đừng nghĩ như vậy. Chúng ta là quân nhân cách mạng. Sự hy sinh vì nước vì dân chính là đại hiếu. Món nợ máu mà bọn đặc vụ địch gây ra, chúng ta nhất định sẽ bắt chúng phải trả giá gấp bội. Dì Hồng từ nhỏ đến lớn chưa được hưởng một ngày sung sướng nào. Khó khăn lắm mới chờ được đến ngày giải phóng. Vậy mà lại vì tôi mà chết oan uổng. Tôi có lỗi với dì ấy. Tôi cũng có lỗi với mẹ. Tôi không còn mặt mũi nào gặp lại cô ấy nữa. Lục Khải, trong lòng tôi là một người đầu đội trời chân đạp đất, một đấng nam nhi dám làm dám chịu. Nếu như anh có nỗi đau khổ nào, anh đều có thể nói với tôi. Tôi nguyện ý cùng anh gánh vác. Tôi không sao. Tôi chỉ là nhớ mẹ thôi. Tôi biết hết mà. Thấy anh ra nông nổi này, tôi thật sự rất đau lòng. Chỉ cần anh đồng ý, em muốn được ở bên anh mãi mãi. Được không? Được chứ? Nhanh vậy đã lấy được rồi à? Không phải là đồ giả đấy chứ? Vậy thì là do mắt cậu mù. Bớt nói nhảm đi. Thời gian và địa điểm gặp mặt Thôi Thánh Văn. Thôi Thánh Văn bây giờ đã tăng cường cảnh giác. Thời gian và địa điểm gặp mặt do hắn quyết định. Cậu... Đi gặp Độc Long rồi. Đại ca, em từ năm Dân Quốc thứ 34 đến nay đã 5 năm rồi. Nói đi, 5 năm nay tôi đối xử với cậu thế nào?
Đại ca đã cứu cả nhà em trong thời loạn lạc, là ân nhân cứu mạng của cả nhà Ngô Tứ em. Đại ca đối với em còn tốt hơn cả anh em ruột. Chỉ cần là thứ đại ca có thì sẽ không bao giờ quên phần anh em. Nhưng mà đại ca, em không có bán đứng đại ca. Em chỉ nghĩ lần này có thể. Được rồi, tôi biết anh không bán đứng tôi. Nếu không thì người xuất hiện trước mặt tôi bây giờ đã không phải là anh, mà là Nhị Thúc rồi. Nhưng tại sao? Tại sao lại giấu tôi? Tại sao còn phải giao dịch với chúng nó chứ? Tôi đã tưởng đây là một kế nhất tiễn song điêu, vừa có thể cứu cả nhà tôi, lại vừa giúp anh dụ chim sẻ ra mặt. Anh cũng là đặc công lâu năm rồi, vậy mà lại bị thứ đồ giả này lừa gạt. Bây giờ là thiên hạ của Đảng Cộng sản, cho dù Nhị Thúc đó có bản lĩnh kinh thiên động địa, hắn có thể trong thời gian ngắn như vậy lo cho anh được thị thực đi Mỹ sao? Đại ca, điểm kỳ lạ chính là ở chỗ này. Thị thực này em đã kiểm tra rồi, là thật. Chẳng phải anh cũng nói sao, bọn Nhị Thúc không có bản lĩnh đó để lo được thị thực này trong thời gian ngắn như vậy. Đại ca, anh yên tâm. Bước tiếp theo em đã lên kế hoạch xong rồi, chính là muốn xem bọn chúng rốt cuộc đang giấu giếm thứ gì. Trưởng quan, cộng quân vô cùng cảnh giác, ngài cứ luôn lộ diện như vậy không ổn đâu. Có nhiệm vụ gì, ngài cứ giao cho thuộc hạ đi làm là được. Án binh bất động là nước cờ chết, tấn công thì toàn cục sẽ sống. Ngài làm vậy thực sự quá mạo hiểm. Không vào hang cọp sao bắt được cọp con. Thành công mới là chân lý. Cách tốt nhất để bảo vệ mình chính là diệt trừ đối thủ. Phải mau chóng trừ khử Lục Khải, khống chế Thôi Thánh Văn và cả tên Ngô Tước. Bề ngoài thì khúm núm hám lợi, nhưng thực ra hắn rất thâm sâu. Lời của hắn không thể tin được một nửa. Hắn chính là mồi nhử để chúng ta câu Thôi Thánh Văn. Bất kể mồi nhử này thông minh hay là giảo hoạt, chỉ cần dụ được Thôi Thánh Văn tới thì đều tốt cả. Người tôi bảo cậu tìm cậu đã tìm thấy chưa? Tìm được rồi, tối nay gặp mặt ở chùa Kê Minh. Vị này là trưởng quan của chúng tôi. Rất xin lỗi, mệnh lệnh tôi nhận được trước đó là chỉ nhận đao không nhận người. Anh nói là thanh đao này sao? Không sai đâu chứ, nghe theo sự điều động của ngài. Các anh trà trộn vào Xuân Thành, thời gian không dài, không sợ gian khổ nguy hiểm. Ở vùng lân cận Xuân Thành đối phó với cộng sản, lũng khí đáng khen, tấm lòng son sắt trời đất chứng giám. Các anh vì sự nghiệp phục hưng của Đảng quốc, những công lao đã cống hiến sẽ được lưu danh sử sách. Thân là quân nhân, trách nhiệm không thể thoái thác, trung thành với sự nghiệp phục hưng của Đảng quốc là bổn phận của chúng tôi. Rõ, rất tốt. Bắt đầu từ hôm nay, do tôi dẫn dắt các anh vì sự nghiệp phục hưng của Đảng quốc xông pha trận mạc đến chết mới thôi. Rõ. Doãn đội trưởng, các anh còn lại bao nhiêu người có thể tập hợp được? Còn lại 31 người. Bây giờ cậu mau chóng quay về, tối mai 10 giờ dẫn theo 8 người tập hợp tại địa điểm tôi chỉ định. Rõ. Ngoài ra, điều động thêm 2 người có tố chất quân sự giỏi, có thể giả được giọng Xuân Thành, giao cho Asada, nghe theo lệnh của hắn. Rõ. Hai anh đến rồi. Lãnh đạo đã phê duyệt chưa? Lãnh đạo phê duyệt rồi. Yêu cầu cậu lấy thân phận đặc công của cục mật vụ thâm nhập vào nội bộ của địch, từ đó phá vỡ chiến dịch Kinh Trập. Tốt quá rồi. Cuối cùng cũng có thể đối đầu với gã chú hai này, so tài cao thấp một phen. Khi tiếp xúc trực diện với hắn, phải lường trước được nhiều khó khăn hơn. Gã chú hai này vừa xảo quyệt vừa tàn nhẫn, phải chú ý an toàn. Hai em biết rồi, anh cứ yên tâm đi. Những vấn đề em có thể nghĩ đến, em đều đã lường trước rồi. Vì gã chú hai đang nóng lòng muốn lấy từ em bản vẽ thi công kho vũ khí, chúng ta sẽ dùng kế lạc mềm buộc chặt, để gã chú hai phải ra mặt, cho hắn tha hồ thể hiện. Chúng ta cũng tiện thể lần theo dấu vết. Em nhất định phải tìm ra điểm yếu của hắn để giáng một đòn chí mạng. Cậu vẫn phải cẩn thận. Phải nhớ rằng chúng ta có kỷ luật làm việc của chúng ta. Em hiểu rồi.
Đã Lan huynh, thế nào nhỉ? Cũng là một đặc công lão luyện lẫy lừng. Mấy năm không gặp, lại có thêm cái tật xấu thích giả thần giả quỷ. Anh và tôi bây giờ đều là đồng chí của đảng quốc rồi, không cần phải che che đậy đậy nữa. Ra đi. Súng bắn công khai thì dễ tránh, tên bắn lén mới khó phòng. Trên con thuyền đảng quốc bây giờ toàn là vàng thau lẫn lộn, thật giả khó lường. Tôi đến ngủ cũng không yên giấc. Bà chính là Nhị Thúc phải không? Nhưng mà tôi nghe nói Nhị Thúc này hình như là đàn ông. Râu ria cạo cũng rất sạch sẽ. Tôi là Nhị Thúc, là nam hay nữ có quan trọng đến vậy không? Tôi thấy điều quan trọng nhất lúc này là anh rốt cuộc còn trung thành với đảng quốc hay không. Nếu nói tôi chưa từng dao động thì chắc chắn là lời nói dối. Nhưng những đồng chí trong đảng quốc tranh giành đấu đá nhau một cách vô liêm sỉ, khiến cho tôi mình đầy thương tích. Cục mật vụ năm đó đã đối xử với tôi như rác rưởi, vứt bỏ không thèm hỏi đến. Thật là lạnh lòng. Bây giờ thời cuộc nhiễu nhương, anh là quân nhân của đảng quốc, lại muốn khoanh tay đứng nhìn sống an nhàn, an hưởng tuổi già trong núi rừng này. Bản thân anh muốn, nhưng đảng Cộng sản cũng sẽ không đồng ý đâu. Khoan hãy nói đảng Cộng sản có đồng ý hay không. Các người vì muốn gặp tôi, chẳng phải cũng đã tốn không ít công sức sao? Phải. Nếu không phải vì Giả Lan huynh cứ trốn tránh không chịu gặp tôi, thì tôi đâu phải dùng đến hạ sách này. Chắc đã làm Giả Lan huynh chê cười rồi. Anh và tôi đều là người hiểu chuyện, có việc gì thì nói thẳng. Hành động kinh trập sắp diễn ra, đang cần gấp vật tư trang bị trong kho quân nhu. Đây chính là hành động kinh trập, mấu chốt của mấu chốt. Tôi với tư cách là tổng chỉ huy chiến dịch kinh trập ra lệnh cho anh giao nộp bản vẽ kết cấu kho quân hỏa. Ai nói với ông? Bản vẽ kết cấu kho quân hỏa đang ở trong tay tôi. Đã Lan, anh cũng là quân nhân trung thành với đảng quốc nhiều năm, cần gì phải thoái thác vòng vo như vậy. Đây cũng chẳng phải là làm ăn với đảng quốc để mà mặc cả trả giá. Chuyện làm ăn của đảng quốc sớm đã bị một lũ tiểu nhân lòng dạ khó lường tham lam không đáy làm cho hỏng bét rồi. Còn mặc cả trả giá thế nào được nữa? Ý của anh là anh muốn chống lại mệnh lệnh của tôi. Anh có biết hậu quả của việc này là gì không? Đối với một người đã chết đi sống lại nhiều lần mà nói, chết thêm 1-2 lần nữa cũng chẳng sao cả. Đừng có lấy chuyện này ra để uy hiếp tôi. Nói đi. Ngoài bản vẽ kết cấu kho quân hỏa ra, ngài còn muốn gì nữa? Thông minh. Tôi còn muốn hỏi anh, tại sao anh lại cướp từ tay chúng tôi tên người Nhật bị giam giữ đó? Mục đích của anh là gì? Không có lợi thì chẳng ai dậy sớm. Tôi Thôi Thánh Văn bắt cóc tên người Nhật đó, tất nhiên là có lý do của tôi. Chẳng lẽ tên người Nhật này cũng có liên quan đến chiến dịch kinh trập? Đây đúng là một chuyện mới lạ đấy. Kháng chiến đã thắng lợi nhiều năm như vậy rồi, tại sao các người lại quan tâm đến một tên người Nhật như vậy chứ? Sự việc đã đến nước này, tôi chỉ có thể nói thẳng nói thật. Xin rửa tai lắng nghe. Tên người Nhật mà anh bắt cóc là nhân vật mấu chốt của chiến dịch kinh trập, liên quan đến đại nghiệp phục hưng của đảng quốc. Bây giờ anh giao hắn cho tôi, cũng coi như là lập được công lớn cho đảng quốc. Những chuyện anh làm trước đây, tất cả những chuyện đi ngược lại lợi ích của đảng quốc, đều có thể xóa bỏ hết. Cười cái gì? Đại nghiệp phục hưng của đảng quốc lại phải trông cậy vào một tên tù binh Nhật Bản. Chẳng lẽ chuyện này còn chưa đủ nực cười sao? Huống hồ cho dù bây giờ tôi muốn giao hắn cho anh để lập công lớn cho đảng quốc, e là cũng lực bất tòng tâm. Anh có ý gì? Hắn không ở trong tay anh à? Ở thì có ở. Chỉ có điều lão già khốn kiếp này đã có tuổi rồi mà xương cốt lại cứng quá. Mặc cho anh em chúng tôi tiếp đãi thế nào, hắn vẫn một mực không mở miệng. Cuối cùng tôi hết cách chỉ đành. Anh đã làm gì hắn rồi? Phản ứng này dường như có hơi quá rồi thì phải.
Nói nhảm. Hắn là nhân vật then chốt trong đại nghiệp phục hưng của đảng quốc chúng ta. Tôi bắn chết hắn rồi. Cái gì? Sao nào? Muốn tôi đền mạng cho một thằng Nhật sao? Cậu hết lần này đến lần khác chống lại quân lệnh, bây giờ còn tự ý xử quyết nhân vật then chốt của hành động kinh trập. Tôi mà không giết cậu thì không thể chỉnh đốn quân quy. Tôi thấy ông say không phải vì rượu đâu, mà là có mưu đồ khác. Đúng vậy. Bản vẽ thi công kho vũ khí đang ở trong tay tôi. Bắn đi. Bắn rồi thì sẽ chẳng còn gì nữa đâu. Tôi chúc các người hoàn thành thuận lợi hành động kinh trập. Cậu sắp chết đến nơi rồi mà còn dám uy hiếp tổng chỉ huy. Tôi chẳng qua chỉ nói ra một sự thật. Hồng cô à, lâu rồi không gặp, vẫn khỏe chứ? Bây giờ nên gọi anh là Nhị Thúc, ai nên gọi anh là đặc phái viên Tào. Anh dẫn người tới đây là đang diễn trò gì vậy? Đã Lan chống lại quân lệnh, không coi cấp trên ra gì, phải bị trừng trị. Hắn không coi cấp trên nào ra gì chứ? Chống lại quân lệnh nào? Cậu đây là biết rõ mà còn cố hỏi. Ở đây không có chỗ cho cậu lên tiếng, lui ra. Cậu là cái thá gì? Dám ra lệnh cho tôi. Nhị Thúc, ngài xem, cái thứ này mới là kẻ không coi cấp trên ra gì, chống lại quân lệnh đấy. Tôi là người được ủy viên trưởng tưởng đích thân bổ nhiệm làm đặc phái viên quân sự, chịu trách nhiệm về kế hoạch kinh trập, về mặt hành động và phối hợp quân sự. Hắn ta hỗn xược như vậy, không đáng bị trừng trị sao? Nhị Thúc à, hiện giờ kế hoạch kinh trập đang tiến triển rất khó khăn, chính là lúc cần dùng người. Không thể chỉ vì một chút hiểu lầm nhỏ mà làm tổn hại đến sĩ khí được. Càng không thể vì một người Nhật mà gây thêm rắc rối, làm xáo trộn các bước của kế hoạch kinh trập. Với tư cách là tổng chỉ huy, đạo lý này chắc ngài hiểu rõ chứ. Vậy nếu đã như thế thì nên để Giả Lan giao bản vẽ kho vũ khí cho tôi. Ngài sao thế này? Ngài là tổng chỉ huy mà. Xông pha trận mạc là chuyện của bọn họ. Bản vẽ ở trong tay họ sẽ phát huy tác dụng tốt hơn. Thời gian không chờ đợi ai cả. Cứ đấu đá nội bộ thế này mãi, kế hoạch kinh trập sắp bị trì hoãn mất. Được. Vậy tôi ra lệnh 3 giờ chiều mai, các anh và tổng đội du kích phản cộng, sĩ quan từ cấp tiểu đoàn trở lên đến tập trung tại công sự bỏ hoang của quân Quang Đông ở Hậu Sơn. Chúng ta sẽ bàn bạc bước tiếp theo của hành động kinh trập, kế hoạch. Việc này làm được chứ? Ngài là tổng chỉ huy, đương nhiên nghe theo lệnh ngài. Đi. Đại ca, sao anh lại đến đây? Em đang ở trong hang hùm miệng cọp. Anh sao có thể không lo cho em được? Ý anh là sao? Lần này bọn chúng đến đây là quyết phải có được thứ chúng muốn. Nếu em không giao tên người Nhật đó và bản sơ đồ kết cấu cho chúng, em chắc chắn sẽ mất mạng đó. Với trình của hai người đó, anh nghĩ làm gì được em sao? Anh biết em giỏi võ, nhưng hai tay khó địch lại bốn tay. Một con hổ cũng không chống lại được cả bầy sói đâu. Bọn chúng đã sớm mai phục tinh binh ở bên ngoài rồi. Đại ca, em thấy Nhị Thúc này có vấn đề. Khi em nói với ông ta Yamaguchi Sun Eiichi đã bị em bắn chết, vẻ mặt của người đàn bà đó như thể trời sập xuống vậy. Đây không giống biểu hiện của một đặc công ác chủ bài chút nào. Trước tiên phải canh chừng tên Yamaguchi Sun Eiichi đó. Đây là con ác chủ bài quan trọng nhất của chúng ta trong cuộc đấu trí với chim sẻ đó. Đại ca, hắn ở đâu? Anh thật sự không biết. Em không thể ép anh hai như vậy.
Em thật sự không hiểu, mấy người đàn ông các anh nghĩ gì nữa? Tại sao cứ phải tự làm khó mình vậy? Anh bây giờ không còn là người trốn trong góc tối nữa. Thôi Thánh Văn không dám nhìn thấy ánh sáng. Anh đã thề, nếu không tự tay giết chết sẽ tuyệt đối không về nhà. Cúi đầu. Tại sao lại có lính bắn tỉa chờ chúng ta ở đây? Nếu tôi đoán không lầm, chắc là do sẽ phái tới. Cuối cùng cũng đã đối mặt thật sự rồi. Chú ý an toàn yểm trợ cho tôi. Hôm nay coi như cậu may mắn. Tình hình thế nào? Dì hai đã trực tiếp liên lạc với tôi. Dì hai chính là Hồng cô. Còn nữa, tôi đã gặp anh cả rồi. Chúng ta cứ nói chuyện của dì hai trước đi. Tôi rất nghi ngờ thân phận thật sự của bà ta. Tại sao? Bà ta đặc biệt quan tâm đến Yamaguchi Shin Aichi. Không chỉ vậy, tối qua tôi còn bị tập kích. Tôi nghi là do dì hai làm. Tôi có một trực giác. Tuy đây là lần đầu tôi gặp bà ta, nhưng mà tôi luôn cảm thấy rất quen thuộc với bà ta. Cậu nghi ngờ bà ta là sẽ có bằng chứng không? Tạm thời vẫn chưa có. Nhưng trực giác của tôi chưa bao giờ lừa dối tôi. Hôm qua cậu bị tập kích ở đâu? Người giám sát không hề báo cáo. Ngay trước cửa thôi phủ của tôi. Kẻ tấn công tôi đã bị tôi đánh chạy rồi. Hay lắm. Vừa gặp dì hai xong đã bị tấn công. Tôi cho rằng trực giác của cậu không phải là không có khả năng. Cuối cùng cũng túm được đuôi của hắn rồi. Bao nhiêu năm vất vả cũng coi như không uổng phí. Cần tôi làm gì? Đây là tấm ảnh duy nhất của Yamaguchi Keiko. Là do tôi năm đó từ nhà của Yamaguchi Shin Aichi lục soát được rồi chụp lại. Năm 1945, Nhật Bản bại trận. Tôi phụng mệnh khám xét nhà của Yamaguchi Shin Aichi. Rơi ra từ trong một quyển sách. Thưa ngài trưởng quan, đây là ảnh của con gái tôi Keiko. Xin hãy để nó lại cho tôi, để làm kỷ niệm đi. Cấp trên có lệnh, tất cả những thứ liên quan đến Yamaguchi Shin Aichi toàn bộ đều phải bị niêm phong. Xin đừng cản trở chúng tôi thi hành công vụ. Rút. Rõ thưa trưởng quan. Tôi chỉ có một tấm ảnh này thôi. Xin hãy để nó lại cho tôi thưa trưởng quan. Tôi còn loáng thoáng nghe được Yamaguchi Shin Aichi mắng vợ ông ta vì đã không úy hết toàn bộ ảnh của Yamaguchi Keiko. Anh hai, anh xem thử xem có thể tìm chuyên gia có liên quan. Dựa vào tấm ảnh này, lùng kỹ thuật dựng hình mô phỏng, phát họa ra dung mạo của Yamaguchi Keiko khi đã trưởng thành. Như vậy, có lẽ sẽ khiến chim sẻ phải lộ nguyên hình. Được. Tấm ảnh này tôi từng thấy rồi. Chỉ là sau này bị thất lạc. Cứ giao cho tôi. Xem ra chú hai này là muốn đoạt lấy quyền chỉ huy quân sự thực tế. Muốn đá tôi sang một bên đây mà. Đá sang một bên. Lão chú hai đó thì có gì ghê gớm chứ. Chẳng phải chỉ là một tên làm đặc vụ thôi sao? Hắn có từng ra tiền tuyến chưa? Sẽ có chiến tranh không? Bất kể có hay không, bây giờ người ta đang mượn danh thiên tử để hiệu lệnh chư hầu. Chống lưng cho hắn là Bộ Quốc phòng, Cục Mật vụ cũng chống lưng cho hắn. Đảng quốc của chúng ta cứ toàn người mình chống lại người mình. Ba ngón nghề của Cục Mật vụ đều thất bại cả rồi, chẳng có tác dụng gì. Trời không phù hộ đảng quốc rồi. Nếu không dọn sạch, bãi mình ở phía trước, khâu quân giới này, thì chúng ta sẽ không lấy được trang bị quân dụng cần cho hành động. Nếu không có trang bị, Nhị thúc lấy gì để thực hiện chiến dịch kinh trập chứ? Nhưng mà Trần tướng quân, tôi thật sự lo cho ông. Ông định giao tính mạng của mấy trăm anh em vào tay một người phụ nữ sao? Không thể nào. Khi tôi nghe tin Nhị thúc là phụ nữ, trong lòng tôi đã thấy khó chịu rồi.
Chẳng còn chút lòng tin nào cả. Tôi cũng vậy. Nhị thúc này hôm nay bắt chúng ta tập trung ở đây, tôi thấy thật khó hiểu. Xem ra ông ta muốn lấy tôi ra khai đao rồi. Giết gà dọa đám khỉ các người. Trừ khử ông thì có tác dụng gì chứ? Thế trận sao lại không có tác dụng? Ông ta có thể nắm được quyền chỉ huy thực tế về mặt quân sự. Không thể nào. Ông là người được Bộ Quốc phòng chính thức bổ nhiệm làm phái viên quân sự mà. Ông ta dám tùy tiện lấy ông ra khai đao sao? Trần tướng quân, quân nhân có thể chấp nhận số phận, nhưng tuyệt đối không thể nhận thua. Chỉ cần chúng ta cùng nhau biến con dao nhị thúc này thành một con dao cùng đến đậu hũ cũng không cắt được. Có lý. Lão tử đây không tuốt đao khỏi vỏ, để xem hắn lấy gì để động vào các người. Các vị đều là quân nhân của Đảng quốc, cũng là lực lượng nòng cốt của chiến dịch Kinh Trập. Phải làm tròn bổn phận, phục tùng mệnh lệnh, vì sự nghiệp phục hưng vĩ đại của Đảng quốc mà cống hiến hết sức mình. Ngươi đến muộn, vừa đến đã nói một tràng lời vô nghĩa. Nói thẳng đi, hôm nay gọi chúng ta đến để làm gì? Trần tướng quân tính tình nóng nảy quá nhỉ? Nếu đã như vậy, tôi cũng nói thẳng không kiêng dè. Tôi ra lệnh cho ngươi, trong vòng 3 ngày, phải dọn sạch bãi mình trước kho quân hỏa, mở ra một con đường an toàn. Sau đó để Giả Lan dựa theo sơ đồ kết cấu kho quân hỏa để mở cửa, lấy ra toàn bộ vũ khí trang bị trong kho. Chọn mục tiêu, chọn ngày, đội du kích phản cộng sẽ ở khu vực Xuân Thành, phát động một cuộc bạo động vũ trang quy mô lớn. Bãi mình đó là do bọn Nhật Bản gài. Theo như đặc phái viên Tàu khảo sát, trong bãi mìn có ít nhất hơn 1000 quả, mình đủ các loại. Đừng nói anh em của tôi không biết gỡ mình. Ngươi có cho cả một trung đội công binh đi gỡ trong 3 ngày cũng không thể nào gỡ hết được. Ngươi làm vậy không phải quá rõ ràng rồi sao? Là đẩy anh em của tôi vào chỗ chết à? Không có hy sinh thì không thể nào có được thành công của chiến dịch Kinh Trập. Hy vọng Trần tướng quân lấy đại cục làm trọng, hoàn thành nhiệm vụ càng sớm càng tốt. Nếu tôi không chấp hành mệnh lệnh này thì sao? Tất cả những kẻ chống lại mệnh lệnh này đều phải chết. Vậy thì ngươi cứ thử xem. Đặc phái viên Tàu, đây là mệnh lệnh do chính tượng ủy viên trưởng ký. Kẻ chống lệnh xử theo quân pháp. Đảng quốc đánh không lại cộng sản, đối phó với người mình đúng là lắm chiêu nhiều trò. Giữa đồng liêu với nhau, út đao chĩa vào nhau thì còn ra thể thống gì nữa. Vừa vi phạm nguyên tắc hành động, lại còn bất lợi cho đại nghiệp của Đảng quốc. Tôi thấy có chuyện gì cũng có thể thương lượng. Tất cả hãy ngồi xuống thương lượng. Mệnh lệnh là mệnh lệnh, không được phép thương lượng. Nếu ông bắt tôi đốc hết chút vốn liếng trong tay này, để tôi xem ông còn lấy gì để triển khai hành động Kinh Trập. Việc này không cần Trần tướng quân phải bận tâm, tôi tự có sắp xếp của mình. Tôi thấy ông chỉ là súc vật do Đảng quốc nuôi nhốt. Được rồi, Trần tướng quân, nếu nhị thúc cũng là đang chấp hành mệnh lệnh của ủy viên trưởng, ông cũng đừng chấp nhặt với ông ta nữa. Mọi việc chúng ta nên bàn bạc kỹ hơn. Bàn bạc kỹ hơn cái gì? Lẽ nào bắt anh em của tôi lấy thân mình đi dò mình hay sao? Bỏ súng xuống. Đã Lan, chẳng phải chỗ của anh có một tấm bản đồ của quân thống năm đó, là sơ đồ gài mình thu được từ tay người Nhật sao? Có nó rồi, việc gỡ mình sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Tôi không giống Trần tướng quân đâu. Tôi là phái Tiêu Giao, tôi là mây bay hạt nội. Ông có quyền gì mà ra lệnh cho tôi? Nói gì thì nói, anh cũng là một đặc công kỳ cựu của Đảng quốc. Trần tướng quân và những người của ông ấy bỏ nhà bỏ cửa liều mạng vì Đảng quốc. Lẽ nào anh lại khoanh tay đứng nhìn sao? Hơn nữa, tình hình mà Đảng quốc đang đối mặt hiện nay vô cùng nguy hiểm. Hy vọng anh gạt bỏ hiềm khích trước đây, cùng chúng tôi đồng thuyền cộng tế. Đảng quốc sẽ không quên anh đâu. Nghe rõ rồi chứ? Đồng thuyền cộng tế. Được,
Vậy chúng ta có nên thẳng thắn với nhau không? Nói cho tôi biết tại sao anh lại quan tâm đến tên người Nhật đó như vậy. Tôi sẽ gỡ mình giúp anh. Tôi đã nói rồi, hắn là nhân vật then chốt trong hành động kinh trập của chúng ta. Hơn nữa, anh cũng là đặc công lão làng của đảng quốc rồi. Chấp hành nhiệm vụ, không hỏi về nhiệm vụ, đó là quy tắc.